On peut avoir des ruptures qui sont un peu plus postérieures, donc comme celle-là, où on est à la jonction entre le supra et l'infraépineux. Si on regarde dans le plan coronal uniquement, je ne sais pas exactement sur quel tendon c'est, mais quand je suis dans le plan sagittal, j'arrive à repérer mon supraépineux, l'infraépineux, et donc je sais à quel endroit est la zone de rupture. Đây là cái ví dụ về một cái tổn thương ở cái bờ sau của cái gân trên gai. Thì nếu mà nhìn thấy ở trên cái mặt phẳng conan thì sẽ rất là khó để phân biệt được đây là rách của gân trên gai hay dưới gai. Mặc dù ở trên sagittal thì nó sẽ phân biệt được là đây là cái gân dưới gai và đây là gân trên gai, thì nó là tổn thương nó nằm ở bờ sau của gân trên gai. Une fois qu'on a vu les tendons qui étaient rompus, il y en a un, il y en a deux, il y en a trois, qu'on les a mesurés dans le plan sagittal, il va falloir regarder la zone de rétraction. C'est-à-dire où est située la zone de rupture par rapport à la tête humérale et par rapport à la glène. Tiếp theo, nhiệm vụ tiếp theo của chúng ta là chúng ta sẽ xem là cái mức độ co rút của gân nó như thế nào. Thì chúng ta sẽ đánh giá trên mặt phẳng conan, và chúng ta sẽ dựa vào cái đỉnh của cái trỏ xương cánh tay là mốc 1 này, và cái ổ chảo là mốc số 2. Comme c'est le tendon du supraépineux qui est le plus souvent rompu, en fait, c'est pour ça qu'on le regarde surtout dans les coupes coronales pour bien voir, et on va identifier si c'est une lésion qui va être uniquement au niveau de la portion distale du supraépineux. Est-ce que c'est une rupture qui va s'étendre jusqu'à la partie intermédiaire, ou est-ce que ça vient jusqu'à la portion proximale du tendon? Thì nó sẽ phân ra làm ba vùng đấy. Từ cái đây là cái tổn thương mà gân trên gai là hay gặp nhất, đúng không? Thì đây là cái vị trí từ mố độc lớn cho đến cái đỉnh này thì là cái gọi là cái đầu xa, phần xa. Sau đó thì là phần giữa, và đến nếu mà nó nằm sát cái ổ chảo này thì là phần phía gần, tức là cái co rút rất là nhiều. Et bien évidemment, plus le tendon il est rétracté, donc si c'est une rupture qui est proximale, plus le chirurgien va avoir du mal à l'opérer et à le réinsérer, donc ça peut être une contre-indication opératoire. Và nói là nếu mà cái gân trên gai mà bị rách mà co rút về đến tận vùng này, cái đầu gần rồi, thì rất là khó khăn cho các phẫu thuật viên có thể sửa chữa được. Do vậy thông thường thì những cái trường hợp như vậy thì sẽ chống chỉ định phẫu thuật. Donc voilà des exemples où là on retrouve simplement une rupture qui est distale du supraépineux avec un tendon qui est pas beaucoup rétracté. Đây là cái trường hợp mà cái rách hoàn toàn của gân trên gai, nhưng mà cái gân này thì nó có rút rất là ít, chưa đến cái đỉnh của cái trỏ trên tay. Parfois la rupture elle est un petit peu plus importante, elle vient se faire jusqu'à la partie moyenne de la tête, donc la zone de rupture elle concerne tout ça, c'est déjà plus marqué. Một cái ví dụ khác, đây là cái chắc là ta sẽ phân làm độ 2, đúng không? Tức là bởi vì cái gân này nó bị co rút đến ngang cái mức đỉnh cao nhất của cái trỏ trên cánh tay này, phần giữa của trỏ trên cánh tay. Et parfois le tendon il est complètement rétracté, le moignon tendineux est ici, et dans ce cas-là c'est très compliqué pour les chirurgiens d'aller les réparer. Và trường hợp nặng nhất là cái gân này nó bị co rút mà đến sát vào cái bờ của ổ chảo. Trường hợp này rất khó để mà hồi phục. Donc on a vu le nombre de tendons qui étaient rompus, on a vu si le tendon il était rétracté ou pas, et maintenant il va falloir analyser le moignon tendineux pour voir s'il est régulier ou s'il est irrégulier. Nhiệm vụ tiếp theo là chúng ta sẽ phải xem cái mỏm cụt của cái gân nó như nào, nó đều hay không đều. Pourquoi? Parce que dans ce cas-là, on a un moignon tendineux qui est très net, il est très joli au bout, ça fait qu'une seule formation, alors que là, on voit qu'il y a du produit de contraste qui passe à l'intérieur du moignon tendineux. Đây là hai cái ví dụ, nó thấy là cái mỏm cụt này nó rất là mịn, mà mịn và rõ ràng đều. Đấy, còn cái trường hợp này nó thấy là nó rất là nham nhở. Dans ce cas-là, le chirurgien il va pouvoir mettre ses fils pour opérer son tendon ici, et il va réinsérer le tendon. Alors que dans l'autre cas, il va être obligé d'inclure dans sa zone de réparation chirurgicale la zone de rupture intratendineuse, et donc de mettre ses fils beaucoup plus loin pour que sa suture soit satisfaisante. Về mặt kỹ thuật thì tôi cũng không hiểu lắm, tuy nhiên là về mặt chiến thuật, về mặt gọi là protocol về phẫu thuật thì sẽ khác nhau trong hai trường hợp.
Đối với trường hợp này thì kỹ thuật viên người ta khâu rất là dễ dàng, nhưng mà trường hợp này mà rách và nham nhở này thì người ta sẽ cái chỉ khâu người ta phải khâu ở cái vùng nó xa hơn rất là nhiều. Une fois qu'on a vu le nombre de tendons qui étaient rompus, s'il était rétracté et comment étaient les berges du tendon rompu, ben on va analyser ce qui ne va pas se modifier. Et ce qui ne va pas se modifier, c'est l'état musculaire et l'état de l'articulation gléno-humérale. Các cái yếu tố mà có ảnh hưởng đến cái chỉ phẫu thuật thì chúng ta có thể phân tích, đó là thứ nhất là xem là cái tình trạng của các cái cơ và tình trạng của khớp như nào. Donc on va commencer par la dégénérescence graisseuse. La dégénérescence graisseuse du corps musculaire, c'est important de le signaler au chirurgien parce que si le muscle contient des travées graisseuses à l'intérieur, ben c'est un muscle qui n'est pas sollicité et en général, on sait que ça va avoir un mauvais pronostic sur la réparation de la coiffe des rotateurs. Cái thoái hóa của cái thoái hóa mỡ của khớp vai thì nó rất là yếu tố rất là quan trọng trong cái phẫu thuật, vì là những cái tổn thương khớp chóp xoay mà cái khớp vai nó bị thoái hóa mỡ quá nhiều thì cái tiên lượng nó rất là tồi. Donc en France, c'est la classification de Bouteiller, parce qu'on aime bien les noms, toujours pareil. En gros, on essaye de savoir s'il y a quelques travées graisseuses dans le corps musculaire ou s'il y a moins de gras que de muscles à l'intérieur du corps musculaire. À ce moment-là, ça sera de bons pronostics pour le chirurgien. Thì ở Pháp thì sử dụng cái bảng phân loại Bouteiller này. Thì bảng phân loại này thì các bạn nhìn thấy đây nó có 4 độ, đúng không ạ? Đến cái độ 2 này thì là vẫn còn tốt, nhưng mà cái độ 3, độ 4 thì là cái tiên lượng, độ 4 là tiên lượng rất là tồi rồi, và nó dựa vào cái tương quan giữa cái mỡ và cơ, khối mỡ và cơ. Et par contre, s'il y a autant de graisse que de muscle ou plus de graisse que de muscle au niveau du corps musculaire, bah ça sera de mauvais pronostics. Thì trường hợp mà cơ còn nhiều hơn mỡ thì là tiên lượng tốt, và cơ mà ít hoặc là bằng mỡ thì là tiên lượng xấu. Donc voilà des exemples. Donc la dégénérescence graisseuse, on va l'apprécier pour le sous-scapulaire et pour l'infraépineux sur les coupes axiales. Là, on voit très bien le sous-scapulaire et là, on voit très bien l'infraépineux. Donc on va privilégier ce plan-là. Et là, on remarque qu'il y a quelques travées graisseuses à l'intérieur du corps musculaire, des corps musculaires. Đối với hai cái khối cơ dưới vai và dưới gai thì chúng ta đánh giá tốt nhất là trên cái mặt phẳng ASEAN. Thì đây là cái dưới vai và đây là dưới gai, đúng không ạ? Thì chúng ta thấy là có cái cấu trúc mỡ nó nằm ở bên trong của cơ. Par contre, c'est beaucoup plus facile de regarder dans le plan sagittal pour voir l'involution graisseuse du supraépineux. Et là, on retrouve de nouveau des travées graisseuses à l'intérieur du corps musculaire, mais avec quand même plus de muscles que de gras. Cái mà dễ dàng nhất là đánh giá trên cái mặt phẳng sagittal. Thì chúng ta thấy đánh giá cái cấu trúc cơ rất là dễ, chúng ta thấy là có các cái cấu trúc mỡ nó nằm ở trong cơ. Une fois qu'on a vu l'involution graisseuse, on va regarder si le muscle il est suffisamment développé. Donc on va regarder sa trophicité musculaire, et ça se mesure dans le plan sagittal pour le supraépineux. Tiếp theo chúng ta sẽ đánh giá về cái mức độ teo cơ, thì cũng đánh giá trên mặt phẳng sagittal. Donc on va tirer une droite entre les deux bords de l'omoplate, et soit le supraépineux il est au-dessus de cette droite et il est considéré comme normal, soit il est au-dessous, et à ce moment-là, ça veut dire qu'il est en involution, qu'il est en hypotrophie, il est trop faible. Thì chúng ta sẽ dựa vào cái đường nối giữa cái bờ trước và bờ sau của cái xương bả vai. Thì nếu như mà cái cơ trên gai mà nó lồi lên phía trên của cái đường này là bình thường, nằm ở phía dưới của đường này thì là bị teo cơ. Donc voilà un exemple de patient avec une rupture du supraépineux, et quand on regardait le corps musculaire, on tire notre droite, notre corps musculaire il est suffisamment développé, il reste au-dessus de notre droite, mais il a quelques travées graisseuses à l'intérieur. Đây là một trường hợp chúng ta sẽ thấy là có một cái rách hoàn toàn của cái cơ trên gai, đúng không? Có cái hình ảnh rách và thông thương giữa hai cái, giữa dịch trong khớp và dịch ở dưới cơ delta. Trên cái hình ảnh sagittal thấy là cái khối cơ thì nó vẫn còn bình thường, nó vượt quá cái đường nối.
Tuy nhiên là trong cái cơ này thì đã có cái tổn thương thoái hóa mỡ ở bên trong. Et donc ça, c'est une rupture qui est de bon pronostic parce qu'elle est de petite taille, la berge elle est nette, le muscle il est suffisamment développé et donc c'est intéressant pour le chirurgien de proposer une intervention chirurgicale. Trường hợp này thì tiên lượng tốt, vì sao? Vì là cái vùng rách thì nó nhỏ, cái mỏm cụt thì nó đẹp. Thứ hai là cái khối cơ thì nó vẫn còn tốt. Alors que là, on se retrouve avec une rupture complète du tendon du supraépineux. Le moignon, il est situé ici. Un muscle qui est tout petit, avec des travées graisseuses à l'intérieur. Et donc celui-là, probablement qu'on ne va pas lui proposer d'intervention chirurgicale parce que le risque d'échec est beaucoup trop important. Trường hợp tiếp theo, chúng ta thấy là cái rách, đúng không? Và cái cơ thì nó co rút rất là nhiều. Và đồng thời là cái khối cơ trên gai bị teo và có các cái thoái hóa mỡ nằm bên trong. Trường hợp này thì chúng ta sẽ tiên lượng thì nó sẽ xấu và rất là khó để mà cái nguy cơ mà phẫu thuật thất bại rất cao. Donc finalement, au terme de notre bilan d'imagerie, on a analysé le nombre de tendons rompus, les rétractions tendineuses, les berges de la zone de rupture, on a apprécié la dégénérescence graisseuse et la trophicité musculaire. Và để tóm lại thì là đối với cái arthro scanner thì chúng ta sẽ xem là thứ nhất là số lượng gân nó bị rách, mức độ mà co rút và cái hình thái của cái mỏm cụt. Alors vous avez vu que je ne vous ai pas du tout parlé d'arthro-IRM, donc on va commencer à parler d'arthro-IRM. Et qu'est-ce qu'on peut analyser sur l'arthro-IRM? Nãy giờ thì chúng ta nói về cái arthro scanner rồi, thì bây giờ chúng ta sẽ nói về cái arthro cộng từ nội khớp để xem là cái cộng từ nội khớp thì nó sẽ phân tích được cái gì. Sur l'arthro-IRM, on va analyser exactement les mêmes choses que sur l'arthroscanner, c'est-à-dire le nombre de tendons rompus, la zone de rétraction, les berges tendineuses, et puis est-ce qu'il y a une dégénérescence graisseuse, la trophicité musculaire et l'articulation gléno-humérale. Về các cái phân tích ở trên phim chụp arthro cái cộng từ nội khớp ấy, thì nó cũng tương tự như là đối với chụp cắt lớp vi tính thôi, cũng là số lượng gân bị rách, mức độ co rút, hình thái của mỏm cụt, rồi là xem có thoái hóa mỡ, có teo cơ hay là cái khớp cánh tay, ổ chảo cánh tay. Donc voilà quelques images d'arthro-IRM où on retrouve notre double produit de contraste à la fois dans la bourse et dans l'articulation, avec une rupture intratendineuse qui doit être transfixiante puisqu'on a le double épanchement. Đây là cái hình ảnh minh họa, chúng ta cũng thấy là có cái thông thương giữa cái khoang dưới cơ delta và cái khớp vai, đồng thời là có hình ảnh cái đường rách nó nằm ở trong cái gân trên gai. Dans le plan sagittal, on retrouve la zone de rupture avec là l'interruption du tendon, puis quand on suit, on la voit, hop, ce qui se finit ici, et le double liquide dans la bourse et dans l'articulation. Thì đây là hình ảnh của ba cái lát cắt sagittal liên tục, thì chúng ta cũng thấy có cái đường rách hoàn toàn của cái cơ trên gai và đồng thời có sự thông thương giữa hai cái ổ dịch. Donc comme on fait une analyse dans les trois plans, on peut savoir quels sont les tendons qui sont rompus. On va pouvoir mesurer dans les différents plans la zone de rupture. Khi mà chúng ta quan sát đánh giá trên ba mặt phẳng thì chúng ta thứ nhất đánh giá được xem là gân nào bị rách, và thứ hai là có thể đo được cái chiều dài của đường rách. Dans le plan coronal, on peut faire exactement la même chose. On analyse, on regarde notre liquide dans la bourse, dans l'articulation, et on analyse notre moignon tendineux. Est-ce que c'est rétracté ou pas? Chúng ta cũng đánh giá tương tự thôi, xem là cái rách này nó số lượng bao nhiêu, rồi là cái mức độ co kéo ra làm sao và cái hình thái mỏm cụt như thế nào. Comme l'arthro-IRM, c'est une IRM, en plus de l'avantage par rapport à l'arthroscanner, c'est que ça va nous permettre d'analyser la partie superficielle du tendon. Donc c'est-à-dire que même s'il y a une rupture qui est non transfixiante, si vous faites du plan T2 avec votre IRM, vous allez voir la partie superficielle du tendon. Một cái lợi thế của cộng từ so với cái
scanner đấy là có thể đánh giá được cái bề mặt nông của cái gân. Ở scanner nó sẽ không nhìn thấy được các cái tổn thương ở mặt nông của gân. Par contre, c'est une IRM et donc parfois on a du mal à faire la différence entre est-ce que l'hypersignal infratendineux correspond à une zone de passage du produit de contraste que vous avez injecté ou est-ce que c'est simplement de l'œdème à l'intérieur du tendon. Một cái bất lợi của cụm từ đó là chúng ta khó phân biệt giữa liệu cái vùng tăng tín hiệu này là vùng do cái thuốc nó lan vào hay là do cái tăng tín hiệu của gân. L'atrophicité musculaire, vous pouvez l'analyser très bien sur l'arthro-IRM. Donc c'est là où les séquences sagittales en pondération T1 sont particulièrement importantes. Et il faut bien demander aux manips d'aller très très loin au niveau du Y de l'omoplate pour bien voir l'atrophicité musculaire très très loin parce que quand il y a une involution graisseuse des muscles, elle commence toujours par la partie distale du muscle avant de venir vers la partie proximale. Để đánh giá cái thoái hóa mỡ hay là cái mức độ teo cơ thì chúng ta sẽ đánh giá trên cái mặt phẳng sai tan, mặt phẳng quan trọng nhất. Và bà nói là phải nói với cả cái yêu cầu kỹ thuật viên là họ phải trên cái mặt phẳng này thì phải cắt mở rộng cái trường FUV ra. Tại vì sao? Vì là các cái khối cơ nó mà bị teo cơ hay là bị thoái hóa mỡ thì nó thường là tổn thương ở cái phần xa trước. Alors finalement, que choisir? Parce que je sais qu'ici, il y a énormément d'arthro-IRM et en France, il y a énormément d'arthroscanner. Alors quel est l'intérêt d'une technique par rapport à l'autre? Vậy thì chúng ta nên lựa chọn cái gì? Thì thực tế là chúng ta đang có cái bài thấy là có cái sự hơi đối lập ở chúng ta và ở bên Pháp. Ở bên này thì bà thấy là chúng ta thường sử dụng cái cụm từ nội khớp hơn là cụm từ hay là scanner nội khớp. Ngược lại thì Pháp thì scanner nội khớp thì sử dụng rất phổ biến. Donc l'arthroscanner, les avantages, c'est qu'en France, on peut le faire très facilement. C'est beaucoup plus facile de faire un arthroscanner parce qu'on a beaucoup plus de machines de scanner que de machines d'IRM. Donc c'est beaucoup plus simple à réaliser et en plus c'est quelque chose qui est très codifié, qui est très reproductible quel que soit le patient. Ở bên Pháp thì cái số lượng máy scanner rất là nhiều và do vậy mà rất là dễ để mà có thể triển khai chụp một cái scanner lượng khớp cho bệnh nhân. Quel que soit le patient, qu'il soit âgé, qu'il soit jeune, qu'il ait mal ou qu'il ait pas mal au niveau de l'épaule, l'arthroscanner, comme l'acquisition scanographique est très rapide, la qualité sera toujours bonne. Tiếp theo là cái thời gian chụp thì nhanh và cái chất lượng thì cũng tương đối tốt. Après, c'est du noir et du blanc, le scanner. Il y a le produit de contraste qu'on a injecté, puis il va y avoir tout le reste qui va être noir. Donc en fait, c'est assez facile à interpréter. C'est soit il y a du blanc, soit il y a du noir. C'est assez binaire en fait. Thì khi mà chúng ta tiêm cái thuốc vào nội khớp thì nó sẽ giúp tăng cái độ tương phản trên cái lớp vi tính lên thì chúng ta có thể phân biệt được cái đâu là cái thuốc và đâu là mỡ vân vân thì nó cũng tăng tốt hơn. Et enfin, ça a une très bonne résolution spatiale